Chào mừng các bạn đến với kênh Hoa Art Handmade. Chúng tôi rất vui khi bạn đã ghé thăm và khám phá thế giới sáng tạo tuyệt vời của nghệ thuật thủ công. Tại đây, bạn sẽ được tận hưởng những tác phẩm nghệ thuật độc đáo, những sản phẩm handmade tinh tế và những ý tưởng sáng tạo mới mẻ. Chúng tôi hy vọng rằng mỗi sản phẩm mà bạn tìm thấy tại kênh sẽ mang lại cảm hứng, sự đam mê và niềm vui cho bạn. Hôm nay, mình xin giới thiệu đến các bạn một bức tranh vô cùng đặc biệt mang chủ đề bảo vệ môi trường. Đây là một tác phẩm nghệ thuật thủ công đầy ý nghĩa, được tạo ra với mong muốn truyền tải thông điệp về tầm quan trọng của việc bảo vệ hành tinh của chúng ta. Bức tranh bảo vệ môi trường mang một thông điệp mạnh mẽ về tầm quan trọng của việc bảo vệ hành tinh của chúng ta. Bức tranh được chia làm hai phần rõ rệt, tượng trưng cho hai cảnh quan trái ngược nhau, qua đó phản ánh sự tác động của con người đối với môi trường. Một nửa bức tranh là hình ảnh trái đất xanh tươi, tràn đầy sự sống với những cánh rừng xanh mát, đại diện cho một hành tinh khỏe mạnh. Trong phần này, có một người đang trồng cây, hành động nhỏ nhưng đầy ý nghĩa, thể hiện sự chăm sóc và bảo vệ thiên nhiên. Cây cối xanh tốt, hòa hợp với môi trường, là hình ảnh của một trái đất được bảo vệ và phát triển bền vững. Phía bên kia của bức tranh, trái đất đã bị ô nhiễm nặng nề, cây cối đang dần khô héo, lá rụng đầy, phản ánh tác động tiêu cực của việc chặt phá rừng và ô nhiễm môi trường. Một người đang chặt cây, trong khi khí thải độc hại bốc lên từ các ống khói và nhà máy, làm cho không khí trở nên ô nhiễm và không thể thở được. Phân tranh này là lời cảnh báo về những gì có thể xảy ra nếu chúng ta không chung tay bảo vệ môi trường. Bức tranh không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là một lời nhắc nhở sâu sắc về vai trò của mỗi người trong việc gìn giữ và bảo vệ thiên nhiên. Nó kêu gọi mỗi cá nhân hãy hành động vì một thế giới xanh sạch đẹp, ngừng việc tàn phá thiên nhiên và cùng nhau trồng cây, bảo vệ trái đất cho thế hệ tương lai.